Giả sử vào một ngày nào đó trong tương lai, bạn được đặt vào một con tàu vũ trụ hoàn hảo, hiện đại nhất mà nhân loại từng chế tạo. Tàu có đủ năng lượng để chạy mãi mãi, không hỏng hóc, không cần tiếp nhiên liệu. Bạn chỉ cần chọn một hướng và nhấn nút khởi động. Tàu bắt đầu tăng tốc và lao ra khỏi hệ mặt trời, vượt qua các hành tinh, băng qua ranh giới nơi mà ánh sáng mặt trời dần trở nên mờ nhạt. Lúc này, câu hỏi đặt ra là nếu bạn cứ tiếp tục bay mãi về phía trước, liệu bạn có thể đi hết vũ trụ không? Và nếu được, bạn sẽ mất bao lâu? Đây là một câu hỏi tưởng chừng đơn giản, nhưng lại dẫn ta vào một trong những bí ẩn lớn nhất của vũ trụ, giới hạn của không gian, thời gian và chính bản chất của thực tại. Trước khi chúng ta có thể ước tính thời gian cần thiết để đi hết vũ trụ, trước tiên chúng ta cần hiểu một điều cơ bản, vũ trụ rộng lớn đến mức nào. Khi bạn ngước nhìn lên bầu trời đêm, bạn có thể thấy một vài nghìn ngôi sao, nhưng đó chỉ là phần rất nhỏ của dải ngân hà. Thiên hà chứa khoảng 100 đến 400 tỷ ngôi sao, và dải ngân hà cũng chỉ là một trong hàng trăm tỷ thiên hà trong vũ trụ quan sát được. Mỗi thiên hà lại có hàng trăm tỷ ngôi sao. Điều này có nghĩa là số lượng các ngôi sao trong vũ trụ có thể lên tới một con số gần bằng số hạt cát trên toàn bộ các bãi biển trên trái đất, và thậm chí còn nhiều hơn. Nhưng con số đó vẫn chưa nói lên hết được sự khổng lồ của vũ trụ. Các nhà thiên văn học hiện nay tin rằng phần vũ trụ mà chúng ta có thể quan sát, tức là vùng không gian mà ánh sáng đã kịp tới trái đất trong suốt 13,8 tỷ năm tuổi của vũ trụ, có đường kính khoảng 93 tỷ năm ánh sáng. Nghĩa là ánh sáng từ những nơi xa nhất mà ta thấy được đã đi hàng chục tỷ năm chỉ để chạm tới chúng ta. Đây là điều khiến nhiều người bất ngờ, vũ trụ không chỉ rộng 13,8 tỷ năm ánh sáng mà còn lớn hơn thế nhiều, bởi không gian đã giãn nở ra trong suốt thời gian đó. Bạn có thể tự hỏi làm sao lại có chuyện một vũ trụ chỉ 13,8 tỷ năm tuổi lại rộng tới hơn 90 tỷ năm ánh sáng? Câu trả lời nằm ở sự giãn nở của không gian. Khi ánh sáng rời khỏi một thiên hà xa xôi để đến trái đất, không gian giữa thiên hà đó và chúng ta liên tục giãn nở. Do đó, khoảng cách hiện tại từ chúng ta tới thiên hà đó lớn hơn rất nhiều so với quãng đường ánh sáng thực sự đã đi. Điều này giống như việc bạn đi bộ trên một thảm cuốn đang di chuyển theo hướng ngược lại. Dù bạn bước chậm, khoảng cách giữa bạn và điểm đến vẫn bị kéo dài ra từng chút một. Điều đó cũng dẫn đến một thực tế thú vị và có phần đáng sợ. Có những vùng của vũ trụ mà chúng ta không bao giờ có thể chạm tới. Chúng nằm ngoài chân trời vũ trụ, tức là ranh giới mà ánh sáng từ đó không kịp tới chúng ta, ngay cả khi nó bắt đầu từ rất sớm. Những thiên hà ở xa hơn giới hạn này đang rời khỏi chúng ta với tốc độ lớn hơn cả ánh sáng, không phải vì chúng tự di chuyển, mà vì chính không gian giữa chúng ta và chúng đang giãn nở với tốc độ siêu nhanh. Dù bạn có đi nhanh tới mức nào đi nữa, bạn cũng không thể vượt qua không gian đang giãn ra theo mọi hướng. Vậy nếu bạn ngồi trên một con tàu bay với vận tốc ánh sáng, vận tốc nhanh nhất mà ta biết, thì điều gì sẽ xảy ra? Ánh sáng đi được 300.000 km mỗi giây. Với tốc độ này, bạn có thể đi vòng quanh trái đất 7,5 lần trong một giây. Nghe thì thật nhanh, nhưng khi đối mặt với quy mô vũ trụ, nó lại trở nên chậm đến không tưởng. Để ánh sáng đi từ trái đất tới mặt trời đã mất hơn 8 phút. Để ánh sáng đi hết chiều dài dải ngân hà, thiên hà chúng ta đang sống, phải mất khoảng 100.000 năm. Và để băng qua vũ trụ quan sát được với đường kính 93 tỷ năm ánh sáng, ít nhất là 46,5 tỷ năm nếu ta xuất phát từ giữa. Nhưng đó là giả sử vũ trụ đứng yên, một giả định sai lầm. Trên thực tế, không gian liên tục giãn nở, nghĩa là bạn sẽ không chỉ cần vài chục tỷ năm, mà thậm chí không bao giờ đến được điểm cuối. Khoảng cách bạn đang cố gắng chạm tới sẽ luôn bị kéo dài ra, nhanh hơn cả tốc độ bạn đang đi. Trong khi bạn bay về phía trước, vũ trụ đang mở rộng về phía sau. Hai điểm càng lúc càng xa nhau. Càng cố tiến tới, bạn càng bị bỏ lại. Tới đây, một câu hỏi lớn hơn xuất hiện. Nếu không thể đi hết vũ trụ bằng cách bay, thì liệu nó có thực sự hết không? Liệu có một rìa của vũ trụ, một bức tường không gian nơi mọi thứ chấm dứt, hay vũ trụ là vô hạn, không có điểm kết thúc, giống như mặt cầu, bạn có thể đi mãi nhưng không bao giờ đến mép? Câu hỏi này sẽ đưa chúng ta tới phần tiếp theo, bản chất thật sự của không gian, liệu nó có biên giới, và nếu không có, thì mục tiêu đi hết vũ trụ có còn ý nghĩa không? Chúng ta vừa hình dung ra một con tàu vũ trụ bay với vận tốc ánh sáng, nhanh nhất mà vật lý hiện đại cho phép. Thế nhưng, ngay cả tốc độ đó cũng không đủ để bạn đi hết vũ trụ, vì vũ trụ không đứng yên, nó đang giãn nở. Và đây chính là một trong những sự thật kỳ lạ và khó hiểu nhất trong toàn bộ lĩnh vực vũ trụ học hiện đại. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trong một căn phòng đầy bong bóng xà phòng, mỗi bong bóng tượng trưng cho một thiên hà. Khi bạn thổi thêm khí vào căn phòng, các bong bóng không tự bay đi, mà chính không khí giữa chúng đang nở ra, để chúng rời xa nhau. Tương tự, các thiên hà trong vũ trụ không di chuyển như xe hơi trên một con đường, mà chính không gian giữa các thiên hà đang kéo giãn, khiến chúng ngày càng cách xa nhau.
Đây là điều mà nhà vũ trụ học Edwin Hubble phát hiện vào những năm 1920, khi ông quan sát thấy các thiên hà đều đang rời xa chúng ta, và càng xa, chúng càng rời đi nhanh hơn. Đây không chỉ là chuyển động đơn thuần, đó là sự giãn nở của chính không gian, và điều này gây ra một hệ quả đặc biệt nghiêm trọng. Các vùng không gian quá xa sẽ giãn nở nhanh đến mức ánh sáng từ đó sẽ không bao giờ kịp đến trái đất. Hiện nay, các nhà khoa học ước tính rằng có khoảng hơn 94% của toàn bộ vũ trụ đã vượt qua cái gọi là chân trời vũ trụ, tức là đã nằm ngoài khả năng quan sát vĩnh viễn của chúng ta. Ánh sáng từ các vùng này sẽ không bao giờ chạm đến chúng ta, cho dù chúng phát ra từ bây giờ hay từ đầu thời gian. Và nếu ánh sáng, thứ nhanh nhất vũ trụ, còn không thể vượt qua được không gian đang giãn nở, thì bạn cũng không thể. Vấn đề ở đây không phải là bạn chậm, mà đường thì đang tự động dài ra vô tận. Đây không phải là một cuộc chạy đua thông thường. Bạn không phải là người chạy bộ, mà là người đang cố chạy trên một chiếc thảm cuốn ngược chiều. Vài chiếc thảm thì càng lúc càng dài ra. Thậm chí, còn những vùng trong vũ trụ đang rời khỏi chúng ta với tốc độ lớn hơn cả ánh sáng. Điều này không vi phạm thuyết tương đối của Einstein, vì các vật thể đó không tự di chuyển nhanh hơn ánh sáng, mà chính không gian giữa chúng ta và chúng đang phình to ra nhanh hơn 300.000 km mỗi giây. Vũ trụ không có tốc độ giới hạn cho sự giãn nở của chính nó. Điều đó hoàn toàn hợp lệ trong vật lý hiện đại. Vậy thì, trong một thế giới nơi mà đích đến luôn lùi xa hơn tốc độ bạn có thể đi, liệu có bao giờ bạn đến được nơi đó? Câu trả lời, rất tiếc, là không. Bạn sẽ không bao giờ bắt kịp chân trời vũ trụ. Nó giống như một đường chân trời thực sự, bạn cứ bước tới thì nó cũng lùi lại mãi mãi. Giới hạn của tốc độ ánh sáng không chỉ là một trở ngại thực tế, nó còn là ranh giới nền tảng trong toàn bộ cấu trúc của vũ trụ. Mọi thông tin, mọi tương tác vật lý đều bị giới hạn bởi tốc độ này. Nó là giới hạn tốc độ vũ trụ, thứ không thể phá vỡ, trừ phi các định luật vật lý như ta biết bị phá vỡ hoặc có những lối đi tắt như ozone. Nhưng trước khi nói về các giả thuyết tương lai đó, hãy nhìn vào thực tế. Nếu bạn bay với tốc độ ánh sáng, bạn sẽ không chỉ mất hàng tỷ năm để đến rìa vùng quan sát được, bạn còn phải đối mặt với các hiệu ứng của thuyết tương đối. Theo thuyết tương đối hẹp, khi bạn di chuyển càng gần tốc độ ánh sáng, thời gian đối với bạn sẽ trôi chậm hơn so với người đứng yên. Điều đó có nghĩa là nếu bạn bay ra ngoài vũ trụ với tốc độ gần bằng ánh sáng, thì với bạn có thể chỉ mất vài tuần hoặc vài tháng để đi xa hàng nghìn năm ánh sáng. Nhưng khi bạn quay trở lại, nếu điều đó là có thể, bạn sẽ thấy rằng hàng nghìn năm đã trôi qua trên trái đất. Gia đình, bạn bè, xã hội, thậm chí cả nền văn minh mà bạn từng sống trong đó, tất cả đều đã biến mất. Bạn trở thành một kẻ lạc loài trong chính tương lai của nhân loại. Hiệu ứng này được gọi là nghịch lý sinh đôi, một trong những hệ quả kỳ lạ và đã được xác nhận nhiều lần bằng các thí nghiệm thời gian trên các vệ tinh GPS, phi hành gia và đồng hồ nguyên tử. Vậy nên, ngay cả khi bạn có thể tiếp cận được những khoảng cách xa khủng khiếp, bạn sẽ phải đánh đổi bằng chính dòng thời gian của mình. Và đó là khi bạn bay với tốc độ ánh sáng, điều mà hiện nay là bất khả thi. Với công nghệ hiện tại, tàu vũ trụ nhanh nhất con người từng chế tạo là tàu Parker Solar Probe của NASA, có vận tốc tối đa khoảng 700.000 km/h, tương đương khoảng 0,064% tốc độ ánh sáng. Nếu bạn dùng con tàu này để đi đến ngôi sao gần nhất, Proxima Centauri, bạn sẽ mất hơn 6.300 năm. Còn để đi tới rìa vũ trụ quan sát được, bạn sẽ cần khoảng vài trăm triệu năm, nếu không muốn nói là hàng tỷ năm, và đó là còn chưa tính tới việc vũ trụ giãn nở trong thời gian bạn bay. Tóm lại, ngay cả khi bạn có trong tay một con tàu vũ trụ thần kỳ, có thể bay với tốc độ ánh sáng, bạn vẫn không thể đi hết vũ trụ, bởi vì vũ trụ không giống như một vùng đất rộng lớn chờ bạn khám phá, nó là một không gian đang thay đổi từng giây, nơi chính bản thân khoảng cách cũng đang bị kéo giãn bởi sự giãn nở vũ trụ. Vũ trụ không phải là một bản đồ cố định mà bạn có thể vẽ lộ trình rồi cứ thế đi, mà là một thực thể sống động, mở rộng, vượt ngoài mọi giới hạn mà trí óc con người có thể cảm nhận. Và từ đây, chúng ta bước sang một giả thuyết táo bạo hơn. Nếu không thể đi hết vũ trụ bằng cách bay, thì liệu còn cách nào khác để vượt qua giới hạn đó không? Liệu có lối tắt nào, như Horizon hay Warp Drive, có thể đưa bạn đi xa hơn mọi giới hạn vật lý? Đó chính là điều chúng ta sẽ cùng khám phá trong phần tiếp theo. Tới đây có lẽ bạn sẽ tự hỏi, nếu việc bay thẳng trong không gian với tốc độ ánh sáng cũng không đủ để đi hết vũ trụ, thì có lối đi tắt nào không? Liệu khoa học tương lai có thể bẻ cong thực tại, vượt qua những giới hạn tưởng như không thể phá vỡ? Đó chính là lúc những ý tưởng táo bạo nhất của vật lý lý thuyết bước vào. Horizon và Warp Drive. Horizon, hay còn gọi là wormhole, là một đường hầm xuyên qua không gian, có thể nối hai điểm rất xa trong vũ trụ lại với nhau. Hãy tưởng tượng bạn gấp một tờ giấy lại sao cho hai điểm ở hai đầu chạm vào nhau, rồi đâm thủng từ điểm này sang điểm kia. Đó là cách Horizon hoạt động về mặt lý thuyết. Không phải bạn đi hết quãng đường, mà bạn rút ngắn không gian lại. Với một Horizon ổn định, bạn có thể đi từ thiên hà này sang thiên hà khác chỉ trong tích tắc. Nhưng vấn đề là đến nay,
chưa ai chứng minh được rằng hố giun thực sự tồn tại, và ngay cả nếu có, việc giữ nó ổn định để vật chất đi qua mà không bị xé nát là điều cực kỳ khó khăn. Một lượng năng lượng gọi là năng lượng âm sẽ cần thiết, thứ mà chúng ta chưa thể tạo ra hoặc điều khiển được. Còn warp drive, bộ điều khiển không gian, là ý tưởng đi xa hơn. Thay vì đi trong không gian, bạn bẻ cong không gian. Ý tưởng này xuất phát từ một mô hình có thật trong vật lý, Alcubierre. Về mặt lý thuyết, bạn có thể tạo ra một bong bóng không gian quanh tàu vũ trụ, phía trước còn lại, phía sau giãn nở. Như vậy, bạn không di chuyển trong không gian, mà chính không gian di chuyển quanh bạn. Trong khung nhìn của vật lý, điều đó có thể vượt tốc độ ánh sáng mà không vi phạm thuyết tương đối. Nghe có vẻ giống phim khoa học viễn tưởng, bởi vì đúng là vậy. Tới nay, cả warp drive và hố giun đều chỉ nằm trên giấy, trong các mô hình toán học. Không ai biết chắc liệu chúng có khả thi về mặt thực tế không. Nhưng điều đáng chú ý là chúng không bị cấm bởi các định luật vật lý hiện tại, và điều đó, đối với các nhà khoa học, là một tia hy vọng. Nếu một ngày nào đó, nhân loại phát minh ra công nghệ kiểm soát không gian, chúng ta có thể rút ngắn khoảng cách vũ trụ xuống còn một bước nhảy. Nhưng cho đến lúc đó, con người vẫn bị trói buộc bởi tốc độ ánh sáng và bởi một vũ trụ không ngừng giãn nở. Khi ta bắt đầu câu hỏi phải mất bao lâu để đi hết vũ trụ, có lẽ ta đã vô thức nghĩ rằng vũ trụ là một không gian có hình dạng nào đó, một nơi có thể đo lường, đi tới, khám phá và cuối cùng là đi hết. Nhưng sau hành trình vừa rồi, có lẽ bạn đã thấy vũ trụ không giống bất kỳ thứ gì mà con người từng cố gắng đi qua. Ngay cả khi bạn bay với tốc độ ánh sáng, giới hạn nhanh nhất mà vật lý cho phép, bạn cũng không thể vượt qua được ranh giới của vũ trụ quan sát được. Không phải vì bạn quá chậm, mà vì chính không gian đang giãn nở, kéo giãn khoảng cách giữa bạn và đích đến nhanh hơn cả ánh sáng. Những nơi mà bạn muốn chạm tới đang lùi xa mãi mãi. Ngay cả khi bạn tưởng tượng ra những lối đi tắt như hố giun hay warp drive, những ý tưởng đậm chất khoa học viễn tưởng nhưng vẫn được các phương trình vật lý hiện đại chấp nhận, thì thực tế vẫn là tất cả chỉ mới nằm trên lý thuyết. Chúng ta chưa có bất kỳ cách nào để đi xa hơn ánh sáng, chứ đừng nói đến việc đi tới tận cùng vũ trụ. Và đó là khi một sự thật kỳ lạ hiện ra trước mắt, vũ trụ có thể không có điểm kết thúc. Nó có thể cong lại như một vòng tròn ba chiều mà ta không thể hình dung, hoặc thậm chí nó có thể hoàn toàn vô hạn, nơi mà bất kỳ chuyến đi nào cũng chỉ là lướt qua một góc rất nhỏ của tổng thể. Có thể bạn sẽ bay mãi, đi mãi, vượt qua hàng tỷ thiên hà, và khi nhìn lại, bạn mới nhận ra rằng bạn chỉ mới bước vài bước đầu tiên trong một cuộc hành trình không bao giờ có điểm đến. Và biết đâu, chính điều đó lại là vẻ đẹp lớn nhất của vũ trụ. Bởi vì nếu vũ trụ có điểm cuối, có thể ta sẽ đi đến đó, khám phá xong và kết thúc. Nhưng khi vũ trụ là vô hạn, cả về không gian, thời gian và những điều bí ẩn, thì mỗi thế hệ, mỗi nền văn minh, mỗi con người đều có cơ hội đặt câu hỏi mới, mơ giấc mơ mới và khám phá thêm một phần nữa của sự kỳ vĩ. Và có thể, câu hỏi phải mất bao lâu để đi hết vũ trụ không quan trọng bằng việc ta có dám bắt đầu đi hay không. Có thể, mục tiêu không phải là để đến nơi, mà là để hiểu rằng chúng ta đang sống trong một không gian bao la đến mức chỉ cần tồn tại thôi cũng đã là một điều phi thường. Vì vậy, nếu video này khiến bạn cảm thấy nhỏ bé, choáng ngợp, điều đó hoàn toàn bình thường. Nhưng mình mong rằng bạn cũng sẽ cảm thấy một chút gì đó kích thích, hiếu kỳ và cả tự hào vì bạn đang sống trong một vũ trụ rộng lớn và kỳ diệu hơn bất kỳ trí tưởng tượng nào từng được viết ra. Nếu bạn thấy hành trình khám phá vũ trụ là một điều đáng để theo đuổi, hãy đăng ký kênh để đồng hành cùng mình trong những video tiếp theo. Bởi vì còn rất nhiều câu hỏi đang chờ chúng ta ở phía trước, từ sự sống ngoài trái đất, đến bản chất thời gian, cho đến những điều mà ngay cả ánh sáng cũng không chạm tới. Cảm ơn bạn đã xem đến tận cùng. Và nếu một ngày nào đó bạn cảm thấy lạc lõng, hãy ngước nhìn lên bầu trời. Vũ trụ vẫn ở đó và hành trình vẫn còn tiếp tục.